Xin chào tất cả mọi người kênh tôi xanh của mình. Hôm nay cùng mình tôi xanh phong cảnh chú sói. Màu sắc thành quả của mình sẽ tôi xanh này như thế nào nhé. Mặt trăng mình sẽ tô là màu vàng. Cành cây mình sẽ tô là màu xanh. Con sói mình sẽ tô là màu xanh nước biển.
Và vừa rồi mình đã hoàn thành xong bức tranh. Cảm ơn người đã xem kênh Tôi Xanh của mình.